Hello guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Go của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đấu Go Battle League, một khuôn khổ giải Great League Open. Với hai team, chính xác là một team nhưng mà mình quyết định đổi thành hai league, đó chính là Gliga hoặc là Chalison. Một team gồm có Gliga D-League, ở backline sẽ có Umbreon và Charjabug. Thì ban đầu mình cũng dự định đi team này, tuy nhiên sau khi xuất hiện quá nhiều Azumarill thì mình đã quyết định đổi Gliga sang Charlison. Theo như mình nghĩ thì nếu như các bạn nào có Charlison thì các bạn đi Charlison thay cho Gliga sẽ hiệu quả hơn rất nhiều. Với việc chúng ta có Gliga hoặc Charlison Elite thì một số Pokemon có thể gây ra trở ngại cho chúng ta, có thể kể đến như là Rotom, do đó chúng ta sẽ cần có các Pokemon mang hệ bọ như là Charjabug, kèm theo đó là một tanker như là Umbreon có thể thi đấu cực kỳ hiệu quả trong các tình huống chúng ta cần phải xe swap thẳng cấp. Việc chúng ta có Charlison Elite thì mình cũng cho rằng Wigglytuff cũng có thể là một mối đe dọa tương đối lớn. Tuy nhiên với việc chúng ta sẽ spam liên tục các đòn search và phía sau backline của chúng ta có cả hai Pokemon có chỉ số tương đối là trâu bò, thì mình cho rằng Wigglytuff cũng không phải là một trở ngại quá lớn nếu như các bạn có thể có khả năng là Manic Energy tương đối ổn. Và với Gliga thì mình cho rằng Pokemon này cũng là một meta tương đối là mạnh ở Great League hiện tại, có thể chống lại các Pokemon hệ cỏ. Thậm chí là các Pokemon mang hệ lửa cũng tương đối là xuất hiện tương đối nhiều ở giải Great League, do đó Gliga hay là Charlison đều có thể cover tốt cho backline, đó chính là Charjabug của chúng ta. Cụ thể các trận đánh PvP trong ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào? Mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Typhlosion D-League, một league hệ lửa, và chúng ta cần phải để cho Charjabug tránh xa Pokemon này càng sớm càng tốt. Typhlosion của đối phương đi đòn Shadow Claw, đối phương đã farm thứ 7, mình đã siêu chính xác đòn Blast Burn và sau đó mình đã phản công lại với đòn Aerial Ace. Aerial Ace không thể one shot được Typhlosion như là đòn Rick, và đối phương đã chơi cực kỳ ổn khi quyết định cast đòn trặc move thứ hai của mình lên trên Mantine. Mình đã có một câu trả lời tuyệt vời cho Mantine trong tình huống này, đó chính là Charjabug. Charjabug với các đòn Volt Switch hoàn toàn có thể farm down Mantine một cách dễ dàng, dẫu cho có thể bị dính một đến hai đòn Aerial Ace hoặc thậm chí là Water Ball thì mình cho rằng Charjabug vẫn có thể còn sống sót. Đây chỉ là Aerial Ace và Charjabug của chúng ta vẫn có rất nhiều năng lượng. Mình đã tương đối là may mắn khi đối phương không sneak được một đòn Shadow Claw, do đó mình có thể phản công lại với một đòn Discharge và một đòn Exceeder. Discharge đã đi trúng đích và Exceeder hoàn toàn có thể KO được Typhlosion nếu như Pokemon này quyết định không siêu. Tuy nhiên ở backline của đối phương đã có một Pokemon mà mình rất là sợ, đó chính là Wigglytuff, và đòn Exceeder đã kịp thời đưa Pokemon này vào trong range mà hai đòn Aerial Ace là thừa sức có thể KO được Wigglytuff. Đòn Aerial Ace đến từ phía Gliga đi trúng đích và tiếp tục vào một đòn Aerial Ace thứ hai trước khi Wigglytuff có thể sạc được thêm một đòn Icy Wing. Aerial Ace KO được Wigglytuff và Typhlosion nhận ra họ không còn bất kỳ win con nào, đối phương đã phải bỏ cuộc. Cuối game, game đấu thứ hai chúng ta có Gliga D-League đối đầu Mirror. Trong kèo đấu Mirror này thì mình cho rằng Gliga nào có sức tấn công tốt hơn một tí sẽ có lợi hơn rất nhiều, và đặc biệt là đối phương đã gặp may mắn khi đòn Night Slash ngay đầu tiên đã boost được sức tấn công của họ lên gấp đôi. Đối phương đã nhận được double boost từ Night Slash, do đó mình bắt buộc phải thả hai đòn Aerial Ace liên tục và hy vọng rằng sẽ catch được chính xác đòn Night Slash lên trên Umbreon. Mình đã làm được rất tốt điều này. Và ở backline của đối phương cũng có một hard counter khác, đó chính là Annihilape. Thật sự Annihilape cũng không phải là một hard counter quá lớn đối với Umbreon nếu như Pokemon này của đối phương không đi đòn Close Combat. Dẫu cho các đòn Ice Beam có thể đánh neutral, tuy nhiên đó không phải là move mang Stab, và Ice Beam cũng là một move tương đối tệ, nên Umbreon hoàn toàn có thể đạt được hai đòn Dark Pulse nếu như chúng ta có thể chấm lên tốt. Ở đây mình đã đạt được hai đòn Dark Pulse và bắt buộc Annihilape phải đam được shield để có thể giữ được Switch. Có thể mình sẽ quay trở lại với Gliga
và mình gần như bắt buộc phải shield đòn Iceburn, bởi vì Iceburn hoàn toàn one shot Lyga trong Hellrain này. Sau khi shield chính xác hai đòn Iceburn thì mình hoàn toàn có thể farm giao Anaharat, nhưng đối phương đã chọn quay trở lại với Pokemon đầu tiên của họ, đó chính là Gligar. Đòn Aerial Ace từ Gligar của mình đã dễ dàng KO Gligar của đối phương. Không biết ở backline của đối phương sẽ còn Pokemon nào đây, và đó chính là Skarmory. Với việc Skarmory đang up một shield và Anaharat của đối phương vẫn còn tương đối khỏe, thì mình cho rằng trong trận đấu này mình không có quá nhiều win con để có thể lật được kèo. Đòn Brave từ Skarmory đã đưa Charjabug vào trong Hellrain mà Anaharat có thể xuất trận và hoàn toàn farm down Pokemon này. Mình đã cố gắng down một tí HP để cho Anaharat không có quá nhiều cơ hội để farm down. Tuy nhiên với việc mình cũng không còn đủ health trên Charjabug thì mình không thể đạt được hai đòn Exeter để có thể KO được Anaharat, và Pokemon này của đối phương đã sạc được thẳng một đòn Iceburn để KO Gligar của mình. Game đấu tiếp theo chúng ta lại có một league khó, đó chính là Umbreon. Tuy rằng cấp move của cả hai Pokemon này đều đánh neutral lẫn nhau, nhưng Umbreon là một Pokemon có độ trâu bò cao hơn Gligar rất nhiều. Chúng ta cần phải có đến 3 đòn tricks để có thể KO được Umbreon, trong khi đối phương chỉ cần đúng 3 đòn foul play để có thể hạ gục được Gligar, và đòn foul play được sạc rất nhanh hơn rất nhiều so với đòn trick, bởi vì fast move Snore sạc gain energy tốt hơn rất nhiều so với Wing Attack. Đòn trick thứ hai tiếp tục đi trúng đích và mình bắt buộc phải swap sang Umbreon, tuy nhiên mình đã không catch được đòn foul play thứ ba và đối phương đã ngay lập tức swap sang Poliwrath. Poliwrath cũng là một Pokemon tương đối phổ biến ở giải Greyleaf và là một Pokemon khá mạnh, và mọi việc còn trở nên tệ hơn khi đối phương đã đi đòn Dynamic Punch thay vì Score và Icy Wing như thường lệ. Mình dám chắc rằng Poliwrath nếu như đi đòn Dynamic Punch thì chart move thứ hai chắc chắn sẽ là Icy Wing, và trong tình huống này mình bắt buộc phải shield để bảo vệ cho Charjabug còn khỏe mạnh, và mình bắt buộc nó ra shield. Và ở backline của đối phương lại có Gengar, một Pokemon mang hệ ma còi độc. Gengar là một Pokemon có sức tấn công cực kỳ lớn và cấp đòn Shadow Claw cũng gây ra damage và gain energy tương đối rất tốt so với Move on Switch của Charjabug. Do đó sau khi lấy được một siêu của đối phương với đòn Aerial Ace, mình đã quay ngược trở lại với Charjabug và quyết định thả một đòn Exegor. Exegor đã lấy được siêu cuối cùng của Gengar, nhưng đây lại là CMB đè trên CMB và Shadow Ball tiếp tục đi xuống đất và đưa Charjabug vào trong Hellrain, mà một đòn foul play đến từ Umbreon là thừa sức để KO Pokemon này. Đối phương đã chơi cực kỳ tốt khi catch được đòn Discharge lên trên Umbreon, và với việc Umbreon đang up năng lượng rất nhiều so với Charjabug thì một đòn foul play kèm theo đó có lẽ là một Snore thừa sức để hạ gục Pokemon này của mình. Đối phương đã chơi một game cực kỳ hay. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta lại có một Halic, đó chính là Goodra. Goodra có thể đánh Super Effective lên trên Gligar bởi đòn Aqua Tail, và đây cũng là một Pokemon rồng tương đối là trâu, và chắc chắn là một đòn trick đến từ Gligar không đủ sức để KO được Pokemon này. Tuy nhiên mình vẫn chọn xả đòn trick, và trick để lấy được siêu đầu tiên của Goodra. Mình đã ngay lập tức swap sang Umbreon để catch được đòn Aqua Tail thứ hai của Goodra lên Pokemon này. Đối phương tiếp tục có một pha swap, đó chính là Vigoroth. Chúng ta liên tục gặp những Halic và Swap trong 4 game đấu đầu tiên. Tuy nhiên, nói đi phải nói lại, bởi vì Umbreon là một Pokemon có chỉ số phòng thủ HP rất cao, thuộc hàng top của Greyleaf, do đó mình có thể đưa Vigoroth vào trong Hellrain mà Charjabug hoàn toàn có thể farm down với các đòn Gold Switch. Đòn Drop Ball thứ hai đến từ Umbreon đã tiếp tục đi trúng đích, và mình ngay lập tức quay trở lại với Gligar, tung một đòn Aerial Ace trước khi Vigoroth có thể sạc thêm được một move Body Slam, và Aerial Ace đã KO Vigoroth một cách dễ dàng. Goodra quay trở lại, và công việc của Gligar đó chính là phải tung được chính xác một đòn trick, và trick lấy được siêu cuối cùng của Goodra. Đối phương quyết định chọn farm down, do đó mình đã quyết định tung thêm một đòn Aerial Ace trước khi Gligar
có thể bị hạ gục bởi đòn Dragon Breath cực kỳ mạnh đến từ Gudra. Mình quyết định tung ra Umbral thay vì Charjabug để có thể dụ đối phương tung đòn Shark Move lên trên Pokemon gần hết HP này của mình, và ở backline đối phương chỉ còn có một Tentacruel rất yếu thế so với các Pokemon hệ điện. Đây chỉ là Acid Spray, chắc chắn đối phương chỉ farm đến 7 và mình đã không siêu chính xác move này. Công việc của Charjabug quá là đơn giản, đó chỉ là tung một đòn Discharge để hạ gục Tentacruel và sau đó một đòn Exeter là thừa sức để hạ được Gudra đã gần hết HP. Exeter hạ gục Gudra đem về chiến thắng kịch tính trong trận đấu này cho mình. Ok, đây là một clip dễ chịu đầu tiên trong ngày hôm nay. Trải qua 5 trận đấu thì chúng ta mới được gặp một clip dễ chịu. Đối phương ngay lập tức swap sang Lantern và mình đã có một câu trả lời tương đối tốt cho Lantern trong tình huống này, đó chính là Charjabug. Charjabug dễ dàng xây được 2 đòn surf đến từ phía Lantern, và đặc biệt là trong mùa giải này khi mà Lantern đã bị nerf đi move Spark. Spark không còn gây ra được damage cao như các mùa trước. Do đó, Charjabug sẽ càng có nhiều lợi thế hơn trong các kèo đấu với Lantern. Đòn surf thứ hai đánh lên trên Charjabug và Pokemon này của mình vẫn còn tương đối là khỏe mạnh để tung thêm ít nhất là một đòn Exeter lên trên Lantern. Exeter hạ được Lantern một cách dễ dàng. Có lẽ đối phương sẽ chọn quay trở lại với Anahalat. Đúng như vậy, đối phương đã chọn quay trở lại với Anahalat và mình đã tung thêm một đòn Bone Sweep tấn công đối phương với đòn Discharge và đưa đối phương vào trong Hell Rain và một đòn Aerial Ace có thể thừa sức để KO Pokemon này. Mình quyết định quay trở lại Gligar thay vì để cho Anahalat farm down cho Charjabug, và đối phương đã có một câu trả lời tuyệt vời trên tình huống này, đó chính là Powder Snow Alola Sandslash. Đối phương đã siêu chính xác move trick đầu tiên của mình và mình quyết định bay shield đối phương ở đòn sạc move thứ hai với đòn Aerial Ace. Aerial Ace đã không lấy được shield của đối phương và Sandslash của đối phương vẫn còn vô cùng khỏe mạnh. Mình quyết định thả tròn trick để hy vọng rằng có thể lấy được shield cuối cùng hoặc là KO Sandslash, và trick đã lấy được shield cuối cùng của đối phương. Sandslash của đối phương đã nằm trong Hell Rain mà một đòn Drop Ball kèm theo đó là một vài đòn Snore là đủ để KO Pokemon này. Drop Ball đầu tiên đến từ phía Umbreon để khiến cho HP của Sandslash giảm còn rất sâu. Và trong Hell Rain này của Sandslash thì mình cho rằng mình hoàn toàn có thể Snore farm ra Pokemon này để có năng lượng đến lên trên Anahalat. Tuy nhiên với việc đối phương đã quyết định swap ngược lại Anahalat ngay lập tức thì mình đã quyết định tung đòn Drop Balls để hạ gục Pokemon này. Drop Balls đến từ phía Umbreon đã đưa Anahalat vào trong Hell Rain mà Gligar dễ dàng tung một đòn Wing Attack farm down. Sandslash quay trở lại và mình quyết định tung ra Charjabug để có thể dụ đối phương tung đòn Ice Beam. Ice Beam dễ dàng hạ gục được Charjabug và Umbreon với một vụ Drop Ball đã được tích trữ sẵn từ trước đó dễ dàng hạ gục được Sandslash đem về chiến thắng trong trận đấu này cho mình. Good game. Chuyển sang trận đấu tiếp theo, chúng ta lại quay trở lại với một Helix, đó chính là Azumarill. Như mình đã nói, Azumarill là một core breaker của team này, có thể đánh cực kỳ hiệu quả lên trên Gligar với các đòn Bubble và Ice Beam. Đồng thời đòn Playground sẽ đánh super effective lên trên Umbreon của chúng ta. Mình quyết định siêu đòn Ice Beam ngay lập tức và phản công lại với đòn Trick. Nếu như hai đòn Trick đều đi trúng đích Azul không, như vậy là đòn Trick thứ hai đã không lấy được shield của Azul thay vì đi trúng đích, và mình đã swap sang Charjabug để hy vọng catch được đòn I-Beam. Đối phương đã chơi cực kỳ tỉnh táo khi quyết định dừng lại một nhịp và sau đó swap ngay lập tức sang Clockside. Clockside hoàn toàn là một hardcore đối với Charjabug, và đặc biệt là khi Pokemon này đi đòn move Slug Bomb thì Slug Bomb, theo như mình nghĩ là chỉ cần hai đòn Slug Bomb thì Clockside hoàn toàn có thể tham gia Charjabug. Đòn Slug Bomb thứ hai đi trúng đích và mình đã để ý thấy Squirtle gần như đã quay trở lại nên mình đã ngay lập tức tung một đòn Exeter, sau đó quay trở lại với Gligar. Gligar hoàn toàn có thể tank được một move Stone Edge trong Hell Rain này, nhưng đó chỉ là Slug Bomb đến từ phía Clockside và Azumarill đã ngay lập tức quay trở lại. Azul
tung một đòn Ice Beam và mình đã phải đao shield cuối cùng để chặn đòn này. Mình quyết định phản công lại với đòn Aerial Ace. Aerial Ace không lấy được shield cuối cùng của Azul. Tuy nhiên mình đã kịp thời sạc thêm được một mua Aerial Ace trước khi Gligar bị hạ gục với đòn Bubble, và Aerial Ace lần này đã lấy được shield từ Azul. Mình quyết định tung ra Charge Bug đã gần hết HP để giữ cho Azumarill dùng năng lượng, và mình hy vọng rằng Umbreon của mình có thể snore farm giao Azul trong tình huống này. Tuy nhiên mình đã không làm được điều đó, và Azul đã tích trữ được một Playground trong tình huống này. Umbreon của mình chỉ còn lại khoảng 50% HP và Clock Size vẫn còn tương đối khỏe. Mình cần phải có đến 2 đòn Dark Pulse để hạ gục được Pokemon này. Dark Pulse đầu tiên đi trúng đích, và tiếp tục là một đòn Dark Pulse thứ hai trước khi Clock Size sạc được một move Slug Bomb tiếp theo. Dark Pulse hạ gục được Clock Size. Tuy nhiên, hạt backline của đối phương vẫn là một hard counter khác, đó là Vigoroth. Chúng ta có rất nhiều hard counter trong ngày hôm nay. Game đấu tiếp theo, chúng ta có một boost đó chính là Greedent. Greedent là một Pokemon thuộc dạng Spammy bậc nhất ở Gilberto League hiện nay, với chỉ 4 đòn Mud Shot và có thể sạc được một đòn Body Slam. Và Greedent của đối phương đi đòn Trailblade thay vì Crunch như thường lệ, và đây sẽ là một mối đe dọa cho Gligar nếu như mình không timing tốt hoặc là mình overtap một tí. Mình hoàn toàn có thể bị thất bại league. Mình quyết định tung ngay một đòn trick thứ hai ngay khi vừa sạc đầy xong bộ này, và trick đã đưa Greedent vào trong Hero một đòn Wing Attack để có thể KO. Pokemon thứ hai của đối phương là Skarmory. Mình ngay lập tức swap sang Umbreon. Umbreon hoàn toàn có thể tranh được một đòn Brave Bird. Đối phương đã farm đánh 8 và đây rất có thể là đòn Brave Bird. Nhưng đối phương đã quyết định bay shield mình thành công với đòn Sky Attack, và ở backline đối phương có Whiscash. Whiscash Shadow hoàn toàn có thể hạ gục được Umbreon của mình với 3 đòn Score hoặc 2 đòn Score và một đòn Mud Bomb. Đòn Score đầu tiên nó đi trúng đích, tuy nhiên mình đã không bị giảm sức tấn công. Mình phản công lại với đòn Rock Pulse, và đối phương đã kịp thời sạc được thêm một đòn Score thứ hai. Score tiếp tục đi trúng đích, và lần này Umbreon của mình vẫn không bị giảm sức tấn công. Sau khi đòn Drop Ball đã đi trúng đích, mình định quay ngược trở lại Gligar ngay lập tức farm giao, nhưng mình đã không thành công farm giao được Whiscash, và đối phương đã quay trở lại với Skarmory kịp thời. Có vẻ như Skarmory quyết định farm giao hoàn toàn Gligar, và đây là cơ hội để mình tung thêm một tròn trick đi trúng đích nữa. Trick đã đưa Skarmory vào trong Hellrain mà chúng ta hoàn toàn có thể Bone Switch farm giao với Charger Bug. Mình phải chơi cực kỳ tỉnh táo trong tình huống này và phải siêu chính xác đòn Brave Bird. Đối phương đã bay siêu mình với Sky Attack và mình đã kho siêu bay cực kỳ chuẩn xác. Đây chắc chắn là Brave Bird, không thể sai được. Đúng như vậy, mình đã siêu chính xác đòn Brave Bird, và Whiscash quay trở lại. Nếu như đây là Score thì có lẽ như Charger sẽ bị hạ gục, tuy nhiên đó chỉ là Mud Bomb, và hai đòn Long Switch là thừa sức để hạ gục được Whiscash. Good game. Chúng ta có những trận đấu vô cùng căng thẳng trong ngày hôm nay, và từ game này trở đi, mình quyết định đổi Gligar sang Challenger League. Và ở trận đấu đầu tiên với Challenger League, chúng ta đã gặp Skarmory. Đây có thể xem như là good pick cho Challenger, mà mình đã đao shield đầu tiên để chặn đòn sạc mô, rất có thể là Brave Bird. Đối phương đã thành công một lần nữa trong việc bay shield mình với đòn Sky Attack. Mình phản công lại với Shadow Ball, và Shadow Ball đi trúng đích, đưa Skarmory vào trong range mà một đòn Surf là thừa sức để KO Pokemon này. Surf bên từ phía Challenger đã lấy được shield đầu tiên của đối thủ. Đối phương của chúng ta có vẻ như timing khá tệ trong game đấu này, và mình đã quyết định đao shield thứ hai để chặn chính xác đòn Brave Bird. Pokemon thứ hai của đối phương là Whiscash. Sau khi tung 3 đòn Fast Move thì mình đã tung một đòn Shadow Ball và lấy được shield cuối cùng từ Whiscash. Mình đã ngay lập tức swap sang Umbreon. Umbreon hoàn toàn có thể tranh được 3 đòn Score từ normal Whiscash, và mọi việc đang diễn ra tương đối thuận lợi khi mình không bị giảm attack bởi đòn Score đầu tiên. Đòn Score thứ hai từ Whiscash vẫn chưa thể giảm được sức tấn công của Umbreon.
Mình đã kịp thời sạc thêm một đòn drop balls nữa trước khi Wishcat có thể đạt được đòn score thứ 3, và drop balls đã đưa Wishcat vào trong hell rank mà, hoặc là dù cho Umbran của mình có thể bị hạ gục thì Jason có thể xung trận và farm giao Wishcat. Tuy nhiên đối phương đã chọn swap sang Pokemon cuối cùng, đó chính là Anharat, và tung một đòn Night Slash lên trên Jason. Mình hoàn toàn có thể tung thêm 3 Fast Move nữa và tung một đòn Shadow Ball để kết liễu Anharat. Boom! Và dù là bất kỳ Pokemon nào quay trở lại thì chỉ việc tung một đòn sớp là hạ gục được Pokemon đó. Đó chính là Skarmory. Skarmory quay trở lại và đòn sớp đến từ Charleston dễ dàng KO được Pokemon này. Và Wishcast đã nằm trong Hell Range, mà một đòn sớp là quá đủ để KO. Sớp Bum! Hạ gục Wishcast đem về chiến thắng đầu tiên cho mình trong với đội hình này. Game đấu tiếp theo chúng ta có một neutral league, đó chính là Vigoroth. Nếu như Charleston của mình đi mua Purple thì đây sẽ là một matchup mà Charleston hoàn toàn thống trị. Và với việc Charleston không có Purple thì Will Vigoroth vẫn có cửa chơi trong game đấu này bằng cách tung các đòn Rock Slide. Rock Slide đầu tiên đi trúng đích, mình đã kịp thời sạc thêm và tung thêm một đòn sớp trước khi Vigoroth có thể tung thêm một đòn Rock Slide thứ hai. Mình nhận thấy đối phương có thể thực hiện một cú catch, do đó mình đã quyết định overfarm một tí và sau đó swap sang Umbran để đối đầu trực diện với Feraligatr Shadow, Pokemon mà đối thủ vừa swap vào. Umbran hoàn toàn có thể chain được hai đòn Hydro Cannon Shadow từ Feraligatr, và các đòn Shadow Claw đến từ Feraligatr là restricted hoàn toàn, do đó mình hoàn toàn có thể lựa chọn cách đánh trong game đấu này. Mình quyết định tung đòn Drop Balls ngay lập tức trước khi Feraligatr có thể sạc được thêm một đòn Drop Ball thứ 3, và khi Vigoroth quay trở lại, đối phương lo ngại rằng mình có thể sạc được một combo nữa trước khi họ tung ra Charmu, do đó đối phương đã quyết định thả Charmu sau khi thực hiện 4 fast. Đây rất có thể là Rock Slide, mình đã quyết định down shield và mình đã shield cực kỳ chính xác bằng Rock Slide, và Pokemon cuối cùng của đối phương chính là Scaladus. Scaladus, một Pokemon mang hệ ma và lửa, cũng cực kỳ mạnh ở các giải Graylish và Ultra League. Scaladus đã tung một đòn Disarming Wall để lấy được siêu cuối cùng của Charleston. Và Charleston của mình hoàn toàn có thể outpace Scaladus ở đòn sạc mua thứ 3. Mình đã thành công sạc được thêm một đòn sớp, và sớp chắc chắn sẽ đưa Scaladus vào trong Hell Rank, mà một đòn Volt Switch đến từ phía Charjabug sẽ KO được Pokemon này. Disarming Void từ Scaladus đã hạ gục được Charleston. Đối phương nhận ra họ không còn bất kỳ quân tên nào và đành phải bỏ cuộc Good Game. Chúng ta có một Good League ở game đấu tiếp theo, đó chính là Bastiodon. Và với việc Charleston của mình đi đòn Hex thì đó sẽ Bastiodon vẫn còn có cửa cho trong game đấu này. Tuy nhiên đối phương đã ngay lập tức swap sang Superior, và Superior thực tế cần phải có 3 đòn Aerial để hạ gục được Charjabug. Và trong khi Pokemon bọ điện này của mình chỉ cần 2 đòn Xyzal là hạ gục được Superior của đối phương. Mình cần phải chơi tỉnh táo trong game đấu này, đó chính là phải timing cực kỳ tốt và để cho Charjabug còn tương đối là đủ HP để thực hiện thêm một đòn Charmu Distract lên trên Bastiodon khi Pokemon này quay trở lại. Bastiodon quay trở lại, mình đã timing cực kỳ tốt khi thực hiện 2 đòn Volt Switch và sau đó thả một đòn Distract lên trên Bastiodon. Distract đi trúng đích, tuy nhiên mình đã không thể tiếp tục sạc được thêm một Charmu khác và phải Charjabug đã phải bị hạ gục. Mình quyết định quay trở lại với Charleston và tung một đòn sớp ngay lập tức. Đối phương đã chơi cực kỳ tốt khi catch được đòn sớp lên trên Pokemon cuối cùng của họ là Trevenant. Tuy nhiên trong cuộc đấu này, mình đã có một câu trả lời tuyệt vời cho Charleston, đó chính là Umbran ở backline. Umbran hoàn toàn có thể tung một đòn Truffles để hạ gục được Trevenant, và sau đó mọi việc sẽ là tương đối đơn giản với Charleston của mình. Với việc Bastiodon đã phải down shield đầu tiên để chặn một đòn Truffles từ Umbran, đối phương đã chơi tương đối sai lầm, thì mình chỉ cần 2 đòn surf nữa là để hạ gục được Bastiodon.
Đòn Trouble tiếp theo đến từ Umbreon đã đi trúng đích và đưa Bastiodon vào trong Hellrain mà hai đòn sớp có thể hạ gục được Pokemon này. Mình tiếp tục farm để có thật nhiều năng lượng trên Jellicent và nhường cho Bastiodon thả chọc mô trước. Snonet cũng không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Jellicent. Đòn sớp đầu tiên đến từ Jellicent lấy được siêu cuối cùng của đối phương. Và tiếp tục là một đòn sớp mình quyết định thả trên CMB của đòn Snonet đến từ phía Bastiodon. Và đòn sớp đi trúng đích. Bastiodon hiện tại còn rất ít HP và mình vẫn còn up 2 shield so với đối phương, do đó mình đã có một quyết định táo bạo, đó chính là quyết định choose shield flex so với đối phương. Quay trở lại với Umbreon, tung một đòn drop ball để hạ gục Bastiodon và giữ 2 shield để khoe. Flex 2 shield các bạn ạ. Game đấu tiếp theo chúng ta có một neutral league, đó chính là Mantine. Như các bạn thấy, từ khi mình quyết định đổi league Liga thành Jellicent thì mọi league ở rank elo của mình tương đối là thuận lợi hơn. Mình quyết định sang đòn Airways đầu tiên và sau đó thả đòn Shadow Ball đi trúng đích và đưa Mantine vào trong Hellrain, và một đòn Shadow Ball nữa là có thể KO được Pokemon này. Airways tiếp tục đi trúng đích. Tuy nhiên, Jellicent của mình vẫn còn khỏe để có thể ấu và farm thêm một tí và tung thêm một đòn Shadow Ball. Shadow Ball hạ gục được Mantine giúp mình giành được lợi thế league ngay từ đầu. Pokemon thứ hai của đối phương chính là Cradily. Cradily là một Pokemon mang hệ cỏ và đá tương đối mạnh. Và sau khi đòn Shadow Ball đi trúng đích thì mình quyết định swap sang Umbreon. Đây chắc chắn là Grass Knot. Mình quyết định down shield để chặn đòn chặt move này từ phía Cradily và mình đã siêu chính xác đòn Grass Knot. Với việc siêu chính xác được đòn Grass Knot ngay chặt move đầu tiên thì Umbreon chỉ việc sang hai đòn chặt move đến từ Cradily hoặc là tung hai đòn Dark Pulse ngay lập tức để hạ gục được Pokemon này. Đòn Dark Pulse đầu tiên đã đưa Cradily vào trong Hellrain mà chúng ta hoàn toàn có thể Dark Pulse farm down. Nhưng đối phương đã nhận ngay ra điều đó và họ đã quyết định swap sang Pokemon cuối cùng, đó chính là Typhlosion. Typhlosion đã farm rất nhiều năng lượng và mình đã tung được thêm một đòn Dark Pulse nữa để có thể lấy được siêu cuối cùng. Đây rất có thể là Thunderbolt. Nếu như đây là Blastburst thì mình có thể quay trở lại Charjabug, tung một đòn Distract để hạ gục Typhlosion. Tuy nhiên đối phương chỉ thả Thunderbolt và điều này để tạo điều kiện thuận lợi cho Charjabug của mình. Đặc biệt là sau khi Umbreon tung một đòn Dark Ball xuống đích, Charjabug chỉ việc tung hai đòn Von Switch là hạ gục được Typhlosion và Cradily. Dù có thể sạc được một đòn Rock Slide, tuy nhiên Charjabug của mình vẫn không nằm trong Hellrain mà một đòn Rock Slide có thể KO. Đòn Xyzer từ Charjabug dễ dàng hạ gục Cradily để về chiến thắng cho mình trong trận đấu này. Good game. Game đấu cuối cùng của ngày hôm nay, chúng ta lại có một good league, đó chính là Medicham và đối phương ngay lập tức swap sang Gligar. Có lẽ ở backline của đối phương sẽ là những Pokemon tương đối yếu thế với Jellicent, bởi vì Gligar sẽ bị đánh super effective bởi các đòn Surf đến từ Jellicent. Mình đã nhận ra điều đó và quyết định swap sang Umbreon để có thể đối đầu trực diện với Gligar. Trước khi Gligar sạc được thêm một đòn trick thì Umbreon đã thả thêm một đòn Dark Pulse để hạ gục được Pokemon này. Medicham quay trở lại. Tuy nhiên, nếu như Medicham quyết định farm trao mình thì đối phương cũng phải bị dính đến hai đòn Dark Pulse và sẽ nằm trong Hellrain một đòn Surf đến từ Jellicent là quá đủ để KO. Đối phương quyết định thả Dark Move. Nếu như đây là Iceman thì mình cho rằng Umbreon vẫn sẽ sống sót, và đúng như vậy, Umbreon của mình vẫn sống sót sau một đòn Iceman. Đòn Dark Pulse thứ hai đến từ phía Umbreon đưa Medicham vào trong Hellrain và một đòn Surf dễ dàng KO được Pokemon này. Đây có thể là Psychic và mình đã down shield. Tuy nhiên đó chỉ là Iceburn, có vẻ như đối phương đã đi đòn chặt move, đó chính là Iceburn và Dynamic Burst. Đối phương tung ra Pokemon cuối cùng của họ đó chính là Whiscash. Mình đã bay shield đối phương đầu tiên không thành công với đòn Surf. Jellicent của mình vẫn còn rất khỏe để có thể trang được hai đòn Mud Bomb từ phía Whiscash. Tiếp tục một đòn Surf đến từ Jellicent và lần này mình đã bay shield đối phương thành công. Kế hoạch của mình đó chính là trang thêm một đòn Mud Bomb lên trên Jellicent và sau đó sẽ nhảy sang Charjabug để tung một đòn Exeter chất liệu Whiscash.
Một đòn xếp nữa đến từ Charles Hunt và đã lấy được siêu cuối cùng của Whiskas. Ngay lập tức mình đã nhảy sang Chargerbug để thực hiện các đòn bonus quick và sạc được một đòn SSR. Đối phương quyết định chơi tất tay khi Cash lên trên Meditime, tuy nhiên họ đã không thành công và Meditime không đi đòn sát kiệt sẽ là một miếng mồi ngon cho Chargerbug. Mình hoàn toàn bonus quick farm cho Meditime và đã có 100% năng lượng, thừa sức tung ra hai đòn Exceeder. Exceeder thứ nhất đưa Whiskas vào trong hai rank, và một đòn Exceeder nữa là đủ để hạ gục Pokemon này. Và Exceeder thứ hai đã dễ dàng KO được Whiskas, đem về một chiến thắng tuyệt đối 5-0 của mình trong set đấu cuối cùng của ngày hôm nay. Các trận đánh PvP của mình ở giải Qualix Open với MVP team đó chính là Gligar hoặc là Jellicent. Backline gồm có Umbreon và Chargerbug. Đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng video ngày hôm nay sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều trong việc leo rank trong những ngày cuối mà Great League còn tiếp diễn. Mình hy vọng rằng các bạn sẽ để lại cho mình một like, một subscribe, một comment và đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm Google trở nên rộng rãi hơn. Trong những ngày sắp đến thì mình sẽ tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn để gửi đến cho các bạn. Và mình hy vọng rằng các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ cho kênh của mình. Chào tạm biệt tất cả các bạn.